Kính thưa quý khán giả, thì hôm nay là do cái yêu cầu của một số quý vị ở trên các cái trang mạng như YouTube, Facebook và các cái trang cộng đồng đó, thì có yêu cầu tôi là review cái khẩu trang y tế, bởi vì cái khẩu trang này là rất nhiều người dùng, người ta dùng còn nhiều hơn khẩu trang N95, cho nên là cái yêu cầu là cái khẩu trang y tế nào sử dụng được trong cái môi trường lây nhiễm cao. Do đó là hôm nay là tôi sẽ làm một cái bài test mang tính định lượng. Tôi không có muốn làm định tính quý vị mua nhiều khi bị nhầm ha. Là một trong top 10 doanh nghiệp mạnh trong nước năm 2020 với dây chuyền máy móc hiện đại khép kín, sát trùng diệt khuẩn đầu vào cho đến khâu đóng gói xuất hàng đầu ra. Với đội ngũ nhân viên, kỹ thuật viên chuyên ngành, đảm bảo sản phẩm cuối cùng luôn là sản phẩm tốt nhất, đáp ứng được yêu cầu khắt khe và chi li nhất của các khách hàng châu Âu và Mỹ. Đặc biệt, hiện tại công ty Huỳnh Gia đang hướng đến mục tiêu mang chất lượng thế giới về phục vụ cho người Việt. Bằng việc làm thiết thực nhất trong mùa đại dịch này, công ty Huỳnh Gia đã cố gắng hết sức trong khâu sản xuất và cung ứng, mang khẩu trang N95, đồ bảo hộ y tế tiêu chuẩn thế giới, nhưng giá Việt Nam về cho người Việt. Với tiêu chí, bảo vệ cộng đồng là bảo vệ chính mình. Thì ở đây tôi có mua 5 cái loại khẩu trang bất kỳ ngoài thị trường. Tôi cũng xin phép quý vị là tôi che lại cái thương hiệu, bởi vì mang cái tính chất cạnh tranh công bằng và minh bạch. Đầu tiên thì có một loại khẩu trang này thì có ghi trên cái bao bì là hỗ trợ kháng khuẩn. Cái này là sai nha, cái khẩu trang N95, cái khẩu trang y tế là không có thể nào mà ghi kháng khuẩn được ha. Lưu ý cái chức năng của khẩu trang là chỉ lọc bụi, lọc vi khuẩn trên bề mặt và chúng ta tháo bỏ là hết. Nên những cái khẩu trang mà ghi chữ kháng khuẩn á, là chúng ta hiểu nhầm, chết người là khi chúng ta đeo tiếp xúc với môi trường lây nhiễm cao, chúng ta rất là dễ bị nhiễm ha. Rồi cái yếu tố thứ hai là chống nắng và chống tia UV, thì cái điều này là đúng, bởi vì cái vải polypropylene thì có chức năng là chống nắng và chống tia UV, nhưng không phải là chống tuyệt đối giống như kem chống nắng đâu nha anh chị ha. Thứ hai là chống khói bụi xe, hạt bụi kích thước bao nhiêu, chứ không phải là nói chống khói bụi xe là hoàn toàn 100%, thì điều này không đúng. Tăng cường bảo vệ da, thì cái này thì phải xem lại cái chất lượng bên trong là cái khẩu trang đó có sử dụng 100% polypropylene hay không. Đôi khi sử dụng pha Taycan để giá thành nó rẻ xuống, thì cái việc mà pha Taycan là một loại kim loại nặng đó, như tôi có nhiều video clip trước tôi có nói đó, thì pha nhiều kim loại nặng CaCO3 trong đó thì nó sẽ hút nước, gây nám sạm da, gây kích ứng những làn da mẫn cảm. Cái hộp thứ hai đó là cái hộp tôi thấy về ngoại quan cái hộp này nó không được đẹp, cái giấy duplex này nó hơi xấu, nó hơi đen ha. Thì ở đây thì ghi khá nhiều cái ngôn ngữ ha, mà đa số là tiếng Anh nhiều hơn tiếng Việt, mà chức năng thì cũng ghi chung chung đó là phòng ngừa các bệnh hô hấp, chống ngăn tia UV, ngăn khỏi bụi ô nhiễm không khí, ghi chung chung, không có một cái chỉ số nào định lượng hết. Thì về mặt ngoại hình á, thì ở đây có cái hay là ta đục cái lỗ này để nhìn vô cái khẩu trang màu gì. Cái này là một cái điểm cộng do cái loại khẩu trang này. Nhưng mà còn chất lượng hay không thì chút xíu chúng ta test chúng ta mới biết được. Một loại thứ ba nữa là tôi thấy là dùng cái giấy Ivory nè, về cái giấy này thì khá đẹp nè, cứng cáp cái bao bì, không bị móp méo ha. Trên cái khẩu trang này thì không ghi một cái chỉ số nào cả chỉ ghi cái công dụng là ngăn ngừa virus, vi khuẩn và chống bụi bẩn hàng ngày, và ghi luôn cái tiếng nước ngoài luôn. Thì tôi thấy cái việc này là khó đọc quá. Cái khẩu trang trong nước mình thì tốt nhất là nên ghi nhiều tiếng Việt vào để cho người dùng người ta đọc, người ta tìm hiểu nó dễ hơn. Một cái loại khẩu trang thứ tư, khẩu trang này có 3 lớp thôi, nhưng mà cái anh này có ghi rõ luôn là khẩu trang y tế 3 lớp lọc khuẩn ha. Bên đây là lọc khuẩn trên 99%. Lọc khuẩn ở đây là anh ghi là cái bacterial filtration efficiency, là cái hiệu suất lọc của nó là cái chữ B bò FE đó, là cái kích thước những cái virus vi khuẩn là 2.5 micromet. Này thì kỹ hơn nè, fabric high quality có nghĩa là cái nguyên phụ liệu chất lượng đó. Rồi cái hộp này thì do 3 lớp nên tôi thấy nó tương đối nhỏ, gọn đó. Còn một cái hộp thứ 5 nữa, đó là
cũng ghi là giấy kháng khuẩn cao cấp. Chúng ta lưu ý cái vấn đề về chữ kháng khuẩn ghi trên khẩu trang. Một cái lưu ý rất là đặc biệt và các nhà sản xuất họ ghi như vậy là gọi là nó không được minh bạch cho lắm. Cái này tôi cũng nói thẳng thắn, chúng ta hiểu cho nó rõ hơn về vấn đề là khẩu trang y tế. Khẩu trang y tế nó không có chức năng kháng khuẩn ha, mà nó chỉ chức năng lọc khuẩn và hạt bụi. Do đó là ghi kháng khuẩn chúng ta phải cẩn thận, chúng ta đeo vào, chúng ta lưu ý ha. Nhiều khi chúng ta cứ tưởng là nó kháng được vi khuẩn, người ta tiếp xúc gần hay là những cái môi trường lây nhiễm cao là nó nguy hiểm cho bản thân người dùng cũng như là những cái người xung quanh. Cuối cùng tôi đang cầm trên tay đó là khẩu trang của Huỳnh Gia. Thì lát nữa đây thì tôi cũng sẽ test hết tất cả các loại này để so sánh khẩu trang y tế của Huỳnh Gia như thế nào. Thì ở tôi thì tôi luôn luôn là ghi chữ lọc khuẩn, lọc bụi, và lọc khuẩn, lọc bụi kích thước hạt như thế nào tôi có ghi rõ lên cái bao bì. Lọc được bao nhiêu % này tôi ghi sao thì tôi test nó sẽ giống như vậy thôi, chứ không phải là tôi ghi quảng cáo một đường mà cái sản phẩm trong đó chất lượng một nẻo, thì cái đó không nên là đi lừa người dùng theo cách như vậy. Tôi cũng không đồng tình cách làm như vậy. Một cái khẩu trang mà muốn dùng được trong cái môi trường lây nhiễm cao thì cái khẩu trang nó phải mang cái tính định lượng, có nghĩa là được chuẩn test và đạt những cái kết quả test nó mang tính định lượng, chứ không phải là định tính chúng ta quảng cáo theo cái hình thức mà như tôi nói vừa rồi Rồi bây giờ chúng ta không làm mất thời gian quý vị, chúng tôi sẽ test cái khẩu trang đầu tiên ha. Bây giờ tôi khui một cái loại khẩu trang đầu tiên ha. Thì bây giờ chúng ta thấy là cái khẩu trang đầu tiên này nó không có cái dán chống hàng giả, tem chống hàng giả ha, không có guarantee ở đây ha. Thì tôi sẽ tháo cái lớp bao này ra. Đúng ra một cái khẩu trang chúng ta nên có cái tem chống hàng giả dán trên này. Một điểm lưu ý nữa là cái khẩu trang này là không hề bỏ trong bất kỳ một cái bao nào. Do đó khi mà bỏ vô một cái hộp nó nhiều như vậy rất dễ bị nhiễm khuẩn trong quá trình vận chuyển và lưu kho, và bụi bẩn nó bám vào. Cho nên khẩu trang bắt buộc phải ít nhất cũng có là 10 cái hay là bao nhiêu cái trong một cái bao, để ngăn chặn cái việc mà chúng ta di chuyển rồi vận chuyển trên con đường đi, rồi giao nhận hàng hóa, lưu kho, rồi bụi nó bám vào và vi khuẩn nó xâm nhập vào. Như cái này là theo tôi đánh giá là nó không ổn. Bắt đầu chúng ta test ha. Thông thường thì những cái bao bì khẩu trang thì chúng ta lưu ý là không có nên ghi là kháng khuẩn như tôi đã nói ha. Thì cái lưu ý là những cái khẩu trang nào mà trên bao bì họ ghi là kháng khuẩn là diệt Covid chúng ta phải yêu cầu cái nhà cung cấp hoặc là người bán hàng show cho chúng ta, đưa chúng ta nhìn thấy những cái tiêu chuẩn chất lượng được đăng ký chứng nhận bởi những cái phòng lab uy tín của trong nước và quốc tế, là có phải là diệt được virus Covid hay không, hoặc là có kháng được vi khuẩn hay không. Chứ nhiều khi họ ghi lên nhà vô tình quý vị nhầm lẫn, quý vị mua đem về quý vị xài thì nó rất là nguy hiểm. Đó, như chúng tôi vừa test xong chúng ta thấy không, cái hiệu suất lọc nó có 2-3% thôi, nhưng mà trong này là ghi là hỗ trợ kháng khuẩn. Tôi không hiểu là kháng khuẩn ở điểm nào. Cho nên đó là chúng ta đeo những cái khẩu trang mà quảng cáo hiểu nhầm vậy chúng ta đeo vào tiếp xúc gần là nó cực kỳ nguy hiểm. Bây giờ nó đã tụt xuống 0% rồi. Đó, cái điều này là điều quảng cáo nó sai sự thật nè. Và tôi nói để quý vị lưu ý ha. Ở đây cái bảng test ra ha. Đây là mẫu thứ nhất. Tôi đánh dấu vào mẫu số 1. Đánh dấu mẫu số 1 vào ha. Rồi, mẫu thứ nhất. Chúng ta khui cái hộp mẫu thứ hai ha. Cái mẫu thứ hai thì tôi thấy là cách đóng bao bì này cũng tương đối tạm ổn, nhưng mà cái việc mà đóng mà dán như vậy không có siêu kín thì nó chỉ đỡ hơn cái khẩu trang vừa rồi thôi, chứ bụi không khí vẫn chui vào. Cái này chúng ta đóng dán theo cách như vậy thì tôi thấy cũng không ổn vi khuẩn cũng dễ xâm nhập ha. Rồi cái mẫu thứ hai thì tôi sẽ test luôn mẫu này.
Đó, chúng ta cũng thấy là khi mà test lên thì cái hiệu suất lọc khuẩn nó trở về 0%. Hầu như là không lọc được gì cả. Nhưng mà cái trong này á, thì cũng ghi là kháng khuẩn, ghi khẩu trang kháng khuẩn 4 lớp. Chúng ta lưu ý những cái việc mà ghi chữ antibacterial này nó rất là gây hiểu nhầm cho cái người dùng. Cho nên những cái khẩu trang nào mà ghi kháng khuẩn hay là diệt Covid á, như tôi nhắc lại một lần nữa, quý vị bắt buộc phải yêu cầu cái người bán hoặc là cái nhà sản xuất đó, cung cấp cho quý vị những cái giấy tờ có liên quan mà ghi cái chữ đó lên. Nếu mà quý vị mà thấy được những cái đó thì quý vị đeo cho nó an tâm. Còn nếu quý vị không thấy được những cái giấy tờ mà chứng nhận là diệt được Covid hoặc là kháng được vi khuẩn đó, thì chúng ta không nên dùng. Tại dùng những cái này là chúng ta quảng cáo thôi, chứ thực sự mà nói để đem cho cái môi trường tiếp xúc lây nhiễm cao thì vô cùng nguy hiểm. Để chúng ta nhìn thấy cái hiệu suất lọc ở đây nè, nó 0%, nó chả lọc được gì cả. Nhưng mà trong này thì cứ ghi là antivirus hay là kháng khuẩn gì tùm lum trong này nè. Mà chúng ta cũng thừa hiểu là cái khẩu trang chức năng nó chỉ là lọc vi khuẩn, virus ở trên bề mặt khẩu trang, là chúng ta tháo bỏ là xong. Mẫu thứ hai thì cũng trở về 0%. Tôi sẽ đánh dấu cái mẫu thứ hai ha. Cái mẫu thứ hai ha. Đó, thì chúng ta thấy là hiệu suất lọc 0%, là có nghĩa là không lọc được gì cả. Và kế tiếp thì tôi sẽ lấy một cái mẫu nữa, mẫu thứ ba. Chúng ta thấy là cái bao bì này nè, khi mà chúng ta gỡ ra rất là dễ dàng đúng không? Thì cái bao bì này là nó không an toàn, thì nó có độ hở. Do đó không khí và cũng như bụi bẩn hay là virus rất là dễ xâm nhập ha. Trong cái mùa mà dịch Covid như vậy thì đeo những khẩu trang mà dán như thế này thì vi khuẩn, virus là bụi bặm nó vô đây nó rất là dễ xâm nhập cái này. Thì cái này nó không có kín. Cho nên đôi khi chúng ta thấy nó giá nó rẻ, nhưng thực sự mà nói để đeo mà đổi lại cái sức khỏe mà đi đeo những cái khẩu trang này, đeo giống như không đeo là nó có lọc được gì đâu. Chúng ta cứ suy nghĩ nó lọc đường mà thật ra nó chả lọc được gì cả. Đó, khi test là chúng ta thấy là nó xuống mức thấp nhất liền, nó hạ xuống 0% liền, là khẩu trang này là kể như cũng không lọc được gì luôn. Cái hiệu suất lọc chúng ta nhìn một cái dãy này là những cái kích thước hạt nè, những virus này có kích thước này là hầu như không lọc được. Mà chúng ta cũng biết là virus corona nó có hình cầu, kích thước nó là 125 nanomet, quy đổi micromet là nó phải 0.125 micromet. Những cái nào mà nó không lọc được như thế này á, thì chúng ta không nên sử dụng. Hiệu suất lọc bằng 0. Đây là tôi test trực quan cho quý vị thấy là bằng định lượng. Chúng ta không nên mà nghe quảng cáo ha, thì cái giá trị nó mới thiết thực cho chúng ta sử dụng, nó mới an toàn. Đó, cái khẩu trang là ghi rất là nhiều cái thứ tiếng, là tiếng Anh, có tiếng nước ngoài rất là nhiều. Tôi xin lỗi, tôi giấu cái tên cái thương hiệu đó. Cái mẫu này là tôi đánh dấu là mẫu thứ 3 ha. Cái này cũng không lọc được 0% luôn. Chúng ta thấy là cái hiệu suất lọc cũng là 0% ha. Loại khẩu trang thứ tư ha. Cái khẩu trang này tôi thấy là cái bao bì làm bằng cái chất liệu ivory, giấy ivory nó rất là đẹp ha. Còn chất lượng như thế nào thì phải xem. Nhiều khi bao bì đẹp cũng chưa hẳn là đánh giá cái chất lượng tốt ha. Và khẩu trang này thì ghi là giấy lọc khuẩn cao cấp ha. Và trong này thì có đóng tem nữa, đóng tem mà chống hàng giả cho cái bao bì luôn. Nhưng mà cái việc mà đóng bao như cái cách tôi nói, đa số là đóng bao dán lại rồi gỡ ra như vậy thì tôi nghĩ nó không an toàn ha. Tôi sẽ cắt ra cái này ra.
Đó, những cái hiệu suất mà nó giấy kháng khuẩn cao cấp á, ở trên bao bì nó ghi giấy kháng khuẩn cao cấp mà chúng ta nhìn thấy có vài phần trăm như vậy thì tôi không biết cái giấy kháng khuẩn cao cấp cỡ nào. Do đó là mình lưu ý những cái quảng cáo sai sự thật này nó ảnh hưởng sức khỏe người dùng rất là nghiêm trọng. Tôi cũng khuyên là quý vị nên cẩn trọng khi mà sử dụng những cái sản phẩm mà nó có cái chất lượng là kém. Bây giờ nó đã tụt xuống là 0% rồi, có nghĩa là không lọc được gì rồi đó. Cái mẫu này là mẫu thứ tư ha, đánh dấu cho mẫu thứ tư. Thì cái kết quả thì cũng không lọc được gì cả, cũng là 0%. Tiếp theo là cái mẫu thứ 5. Cái mẫu này thì cũng không có dán guarantee, nhưng mà làm với Every thì tôi thấy cũng đánh giá cao là đẹp á. Quý vị thấy đóng một lần mà đóng tới mấy chục cái vô trong một cái bao, mà cái bao này cũng không được siêu nữa, mà cái bao này là bao dán, bao dán keo. Thì quý vị thấy cái ngón tay tôi còn tọt vô được đó, thì bụi nào nó không vô được, đúng không ạ? Khẩu trang này thì chỉ có 3 lớp thôi. Tôi cắt ra để tôi test. Rồi bắt đầu test ha. Chúng ta thấy tuy là cái khẩu trang này 3 lớp, nhưng mà chỉ số là nó cũng tương đối nè. Cái khẩu trang 3 lớp này là nó chỉ số nó hiệu suất lọc nó 71%, 72%. Tôi thấy cái khẩu trang này chất lượng là nó đỡ hơn 4 cái loại còn lại, nhưng mà thực sự mà nói để đeo vô cái môi trường tiếp xúc lây nhiễm cao thì cũng chưa được. Bây giờ nó tụt dần xuống 63, 61 rồi, 60 rồi, rồi nó xuống dưới 50 luôn rồi, 53 đó, thì xuống 51%. Lúc đầu nó nhìn nó cao, nhưng mà thực ra cái khi mà độ bền, khi mà chúng ta lọc một thời gian á, ví dụ quá trình ta đeo nguyên ngày á, hoặc là đeo mấy tiếng đồng hồ á, ở đây tôi chỉ test có vài phút thôi nó đã tụt như vậy rồi. Quý vị đeo mà cỡ 2-3 tiếng đồng hồ chắc quý vị đeo vô không xuống rất là thấp ha. Thì hiệu suất lọc này nó cũng không đáng kể luôn. Cái này là nằm dưới 50%. Thì cái này tôi nghĩ là nó đỡ hơn 4 cái khẩu trang kia, nhưng theo tôi đánh giá thì cái này cũng không đạt, tại vì lọc dưới trung bình. Và đóng gói bao bì là đóng gói theo cái cách là mấy chục cái khẩu trang vô một cái bao bì, tiết kiệm giá rẻ, nhưng mà cái đó nó ảnh hưởng tới sức khỏe người dùng, thì cái đó tôi nghĩ rằng chúng ta nên xem lại. Rồi, cái mẫu cuối cùng đây là cái mẫu của khẩu trang Huỳnh Gia. Đó, thì tôi có ghi rõ các cái chỉ số về hiệu suất lọc khuẩn. Tôi luôn luôn là ghi lọc, chứ tôi không dám ghi kháng khuẩn hay là diệt khuẩn nha. Quý vị lưu ý ha. Bò FE như tôi đã giải thích là lớn hơn 99%, phở FE lớn hơn 98%. Tôi có ghi rõ và tôi test có đúng như cái lời quảng cáo tôi ghi trên bao bì hay không ha. Tôi tháo còn nguyên siêu ha. Của tôi thì nó có hai màu, màu trắng và màu xanh ha. Quý vị xài màu nào cũng được. Cái điều đầu tiên tôi giới thiệu cho quý vị của tôi là nó siêu kín hai đầu ha. Chúng ta bóp thấy không khí nó phồng lên không? Không khí nó không có vô được ha. Bóp nó không vô được. Do đó tôi siêu đầu này kín nè. Đầu này tôi cũng hàn miệng kín luôn, để không khí và bụi bẩn nó không bám vô được. Trong cái thời điểm Covid như này mà chúng ta để mà dán theo cái cách như kia đó thì chúng ta rất là nguy hiểm khi mà dùng. Và chúng tôi bỏ là 10 cái vô trong một cái bao và siêu kín như vậy. Chúng ta bóp là nổ cái bóc này, rất là cứng ha. Đó, nổ cái bóc có nghĩa là cái hơi nó kín đến mức mà tôi bóp hết lực tôi mới nổ ra một tiếng ngay cái bóc này. Quý vị thấy là cái việc mà nó bên virus vi khuẩn bên ngoài nó xâm nhập là vô cùng khó ha. Bây giờ tôi sẽ cắt ra test cho quý vị thấy ha.
chúng ta sẽ nhìn thấy cái chỉ số ha. Trên 95% rồi đó ha, 96 rồi đó. Thì cái khẩu trang y tế chúng tôi mà nó cái hiệu suất lọc đó, lên 97 rồi nè. Chúng tôi là dùng chung cái màng lọc với cái khẩu trang N95, do đó cái chất lượng là nó cũng xem như N95, chỉ khác ở chỗ là cái khẩu trang y tế thì cái độ fit test, có nghĩa là cái độ rò rỉ cái hơi mà nó không kín so với cái khẩu trang N95. Do đó là tôi mới nói là quý vị nên cố gắng sử dụng khẩu trang N95 nha. Sau khi test 6 cái loại khẩu trang khác nhau, trong đó có khẩu trang Huỳnh Gia, chúng ta lấy cái mẫu khẩu trang y tế đầu tiên, chúng ta thấy là cái hiệu suất lọc 0.3 micromet, nó lọc 0%, có nghĩa là đeo vào là tiếp xúc gần những cái môi trường lây nhiễm cao thì rất là dễ lây nhiễm ha. Đây là cái mẫu này không đạt. Mẫu thứ hai thì cũng ghi là kháng khuẩn tùm lum hết, nhưng mà mẫu này còn tệ hơn nữa, là không phải cái hiệu suất lọc của hạt bụi và kích thước hạt 0.3 micromet 0%, mà 0.5 nó cũng 0% luôn, thấy không? Cho nên chúng ta đừng có tin vào quảng cáo ha. Cái này thì tôi tháo ra thì tôi thấy là nó có 4 lớp, nhưng mà cái lớp trong cùng cái lớp giấy cực kỳ mỏng ha. Giấy này không biết giấy gì, cho nên cái lọc này có 0% thôi, cho nên nó không đạt. Mẫu thứ hai. Tiếp theo là cái mẫu thứ ba, thì cái hiệu suất lọc này cũng không gì khá hơn, có nghĩa là cũng 0% luôn, có nghĩa là không lọc được gì cả. Những cái loại virus vi khuẩn như Covid như hiện giờ mà đeo khẩu trang này thì lây nhiễm ngay lập tức, cho nên tôi khuyên cũng không nên sử dụng. Mẫu thứ tư, đó là cái mẫu này là cũng hiệu suất lọc 0%. Thì cái này cũng là 4 lớp nè, cũng có cái lớp giấy bên trong ha. Nhưng mà cái giấy này không đạt, cái giấy này chắc tôi nghĩ là cái giấy kém chất lượng nè. Do đó là khi mà chúng ta test lên chúng ta thấy cái kết quả là 0% liền, cho nên cũng không nên sử dụng. Cái mẫu thứ năm thì nó khá hơn 4 mẫu còn lại. Tuy nó 3 lớp nhưng mà cái hiệu suất lọc nó là 42,3%. Là tôi nghĩ đeo môi trường mà lây nhiễm thấp là không có lây nhiễm, đeo ngoài đường hay đi đâu đó ngăn chặn bụi thì ok, nhưng mà cũng cẩn thận khi mà tiếp xúc gần ha. Tuy nó 3 lớp nhưng mà tôi đánh giá cao cái lớp bên trong đó, nó hơn những cái lớp bên kia. Những cái lớp của cái khẩu trang 4 lớp ha. Nhưng mà cũng không nên đeo trong cái môi trường lây nhiễm, nhất là trong cái khu vực mà bệnh viện hoặc là tiếp xúc F0 là cực kỳ nguy hiểm ha. Nó lọc dưới trung bình thì không nên đeo ha. Và mẫu cuối cùng đó là mẫu thứ 6, là mẫu của Huỳnh Gia. Và chúng ta thấy cái hiệu suất lọc giống như tôi quảng cáo trên bao bì đó, nó hiệu suất lọc 0.3 micromet. Nó đã lọc được trên cái hiệu suất trên 98% là 99,3% ha. Chúng ta đeo những cái khẩu trang này thì nó đỡ lây nhiễm hơn, nhưng mà nói về an toàn tuyệt đối thì tôi không dám khẳng định này an toàn tuyệt đối, bởi vì cái khẩu trang y tế thì như tôi cũng đã nói là cái độ hở của cái gương mặt cũng như là cái không khí bên trong bên ngoài nó rất dễ xâm nhập qua những cái kẽ hở của khẩu trang y tế, nó không có fit vừa vặn gương mặt giống như khẩu trang N95, nó không có kín bằng. Do đó tuy cái độ lọc tốt chúng ta đeo được những cái môi trường lây nhiễm nhưng không phải là tuyệt đối tôi cũng khuyên quý vị như vậy. Và cái khẩu trang y tế Huỳnh Gia thì nó đạt cái hiệu suất lọc là trên 98%, đạt tới 99,3%. Và chúng tôi cũng sử dụng cái Mevlau là cái màng lọc khuẩn và lọc bụi đó, là sử dụng chung với khẩu trang N95 và nhập từ Hàn Quốc, cho nên là cái chất lượng của chúng tôi là chúng tôi khẳng định bằng định lượng, không có quảng cáo bằng định tính nữa. Và chúng tôi hy vọng rằng quý vị sử dụng những loại khẩu trang y tế của Huỳnh Gia để an toàn cho gia đình cũng như là cho cộng đồng xã hội. Như tôi cũng đã nói là cái khẩu trang y tế mà lọc trên 95% là cái khẩu trang đó cũng đã đạt cái tiêu chuẩn rồi. Nhưng mà do cái độ fit test, độ rò rỉ không khí, cái độ kín của khẩu trang y tế nó không bằng khẩu trang N95, cho nên độ fit test nó không an toàn khi sử dụng trong cái môi trường lây nhiễm cao. Do đó quý vị muốn biết cái độ fit test như thế nào, quý vị nên xem cái đường link chúng tôi đã để cái đường link bên trên á, chúng ta có thể click vào để xem cái độ fit test trong cái kênh Huỳnh Gia tôi đã làm clip này rồi. Và thứ hai nữa là chúng ta lưu ý là khẩu trang y tế chúng ta dùng là phải lọc trên 95%. Còn nếu mà lọc dưới con số đó là quý vị không nên sử dụng
vì cái mùa dịch này chúng ta nguy hiểm, rất là ảnh hưởng sức khỏe cho người dùng và ảnh hưởng người thân cũng như cộng đồng. Một lần nữa tôi xin cảm ơn quý vị đã tin dùng cái khẩu trang y tế, khẩu trang N95 Huỳnh Gia cũng như là khẩu trang N95 em bé của Huỳnh Gia. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Xin gửi lời chúc sức khỏe đến toàn thể quý vị sớm vượt qua cái mùa đại dịch này. Và quý vị nếu thấy cái kênh có bổ ích, có hay thì quý vị nên like và share những cái người còn lại để chúng ta biết và sử dụng cái loại khẩu trang an toàn trong cái mùa dịch này. Xin chân thành cảm ơn.